Come and sit by my side if you cry. Close your eyes, put your hand on the earth. Breathing in, breathing out, smile and calm. You will feel that the life is happy. Mời bạn đến bên tôi đây khi nước mắt rơi. Đặt bàn tay thả buồn đau lên đất mẹ. Thở cho sâu, thở thật nhẹ, mèo mấp cho. Để thấy rằng cuộc đời kia rất tươi đẹp. Gửi mẹ, lời trước tiên, tụi con muốn mẹ biết rằng tụi con vô cùng tự hào được gọi là con của mẹ, gọi mẹ bằng tiếng Thiên lên ấy. Chứng kiến hành trình mẹ đối diện với ung thư mới chỉ là một phần cho thấy mẹ là một người phụ nữ tuyệt vời như thế nào. Sự dũng cảm, sự phục hồi của mẹ qua hành trình ấy đã để lại một ấn tượng sâu sắc trong tâm hồn con về sự quyết tâm chiến đấu của mẹ. Mẹ à, tác động tích cực mà mẹ để lại cho cuộc đời tụi con thật chẳng thể đo đếm được. Ung thư đã cố gắng cướp đi những giây phút mạnh khỏe của mẹ, nhưng nó sẽ chẳng bao giờ tẩy xóa được những năm tháng tuyệt vời mà chúng ta luôn yêu thương gắn bó với nhau. Chúng ta cùng ăn mừng cho từng dấu mốc. Dù nó có nhỏ bé đi chăng nữa, thì đó sẽ luôn là cách mà chúng ta cùng nhau tận hưởng niềm vui của cuộc đời này. Trên hành trình phía trước, có lẽ vẫn sẽ không dễ dàng, nhưng chúng con ở đây luôn cùng mẹ đối diện và sẽ không bao giờ chiến đấu đơn độc và sẽ vượt qua tất cả bất cứ điều gì. Giữ vững niềm tin mẹ à, có niềm tin chúng ta sẽ vượt qua được hết. Gửi mẹ với tất cả tình yêu của tụi con, Bi và Thảo, con trai và con gái của mẹ. Xin đừng ngừng vỗ tay ạ. Xin hãy nâng niu từng bước chân ở trên sân khấu này bằng tiếng vỗ tay và sự yêu thương của mọi người. Tại vì trên sân khấu này là những vẻ đẹp vô cùng tuyệt vời, vô cùng chân thành, vô cùng quý giá. Và những khoảnh khắc này nó sẽ ở mãi trong tim của chúng ta. Mạng lưới ung thư Việt Nam được thành lập từ một câu chuyện cá nhân bởi một điều không may mắn. Và cho đến bây giờ đã có sự tham gia của hàng trăm, hàng ngàn người kiến tạo lên một cộng đồng. Và tôi hy vọng rằng hành trình tô lại sắc hồng cuộc sống này sẽ còn được viết tiếp dài mãi bởi hàng triệu người trên khắp Việt Nam. Someday you won't have to put a wig on and a baseball cap will just be a hat. Something to hide.
under, 'cause your hair is gone. Some days coming in me day. You gotta believe without seeing. You gotta keep going, keep breathing. When you face a day that feels like you're gonna break, lean on the ones that love you, the guardian angels above you. And think about where pink is just another color.